Hey, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và chắc hẳn trong một quãng thời gian vừa qua là các bạn đã được chiêm ngưỡng rất nhiều các video clip liên quan đến các đợt không kích đến từ các chiếc máy bay ném bom của Liên minh Tự Do rồi phải không? Và ngày hôm nay thì mình sẽ hân hạnh gửi đến cho các bạn một trong số những cái tài khoản top 1 của máy chủ 177, người hiện đang là lãnh đạo của Liên minh DFS. Và chúng ta sẽ cùng xem cái tài khoản top 1 về cấp độ phòng trưng bày này sẽ có cái điều gì đặc biệt nhé. Rồi, let's go. Trước tiên thì như các bạn đang được nhìn thấy là cô nàng xà kiếm, một trong số những cái base skin ở trong đợt đua sự kiện vừa rồi đang có xuất hiện ở trên màn hình của các bạn. Và không ai khác đó chính là cái tài khoản là B80 Bukaka. Hiện tại thì cái tài khoản này đang có sở hữu cấp độ phòng trưng bày là 41. Và mình có kiểm tra ở đây thì thấy đang là top 1 của phòng trưng bày ở máy chủ 177. Đây cũng chính là leader của liên minh DFS, một trong số những liên minh mà trong dạo thời gian vừa qua có xuất hiện trên kênh của mình rất nhiều về hình ảnh của những chiếc máy bay ném bom được tấn công theo bầy đàn. Đây là một trong số những chiến thuật cổ xưa ở trong trò chơi game Warpath mà được tái hiện ở trong cái liên minh rất mới đến từ server 177 này. Ok. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ xem một con cá voi ở trong server mới nó sẽ có những cái gì để cho chúng ta cùng trầm trồ nhé. Trước tiên thì chúng ta sẽ cùng xem qua về cái bảng xếp hạng ở trên bản đồ cấp độ 4 trước đi. Ở đây thì chúng ta sẽ có bảng xếp hạng về điểm đóng góp của thành viên. Anh chàng này đang đạt được là 8 triệu điểm này. Rồi cỗ máy chiến đấu đang là 143 triệu điểm cỗ máy chiến đấu. Đấy, thua so với anh chàng đầu tiên là Kraken 34 là 163 triệu. Anh chàng của chúng ta đang đứng ở vị trí thứ 3 thôi. Ok. Đấy là những cái mà mình có thể cho các bạn xem. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng xem kỹ hơn trong cái tài khoản này có những cái gì đặc biệt nhé. Chúng ta sẽ đi từ ngoài vào trong. Đầu tiên là cái phần sĩ quan đi. Như các bạn đang được nhìn thấy ở đây thì anh chàng này mới chỉ có sở hữu một cái sĩ quan mặt đất là cô nàng Dạo Anh. Trong khi đó mình có để ý thấy là anh chàng này đang nâng tiếp cô nàng là Anh Hùng Nhân Dân với bộ kỹ năng như thế này. Đó, Percy thì thức tỉnh cả rồi. Ngoài ra thì những cái sĩ quan quầy rượu này anh chàng này cũng mở hết luôn. Đấy. Toàn là level 1 thôi. Nghe cũng dị nhỉ. Đấy, nghe cũng dị. Đó. Đấy, nhưng mà cái điểm đặc biệt các bạn nhìn thấy là gì? Lực lượng không quân của cái tài khoản này cực kỳ mạnh. Điển hình nhất là có cô nàng Mũi Tên Thần Thánh là một trong số những sĩ quan quầy rượu đã đầu quân cho lực lượng không quân của cái tài khoản này. Và các bạn đang được nhìn thấy là chúng ta đang có 5 sĩ quan thức tỉnh của không quân luôn. Trong đó 2 sĩ quan ném bom. Chúng ta có thể để ý đến phần linh kiện được lắp đặt cho các sĩ quan không quân này. Linh kiện vàng, trang bị vàng là level 33. Cái này là level 11. Trang bị tím là mắc cấp rồi, 40. Đấy. Đôi này là được triển khai cho các chiếc tiêm kích. Đôi này là được triển khai cho các máy bay ném bom. Các bạn có thể nhìn thấy bộ kỹ năng mà anh chàng này đang được học nhé. Đấy. Đó. Rồi, hải quân thì sao? Cũng đang có 2 sĩ quan thức tỉnh. Đấy. Như vậy là các bạn có thể được nhìn thấy đây là gì? Lực lượng không quân được anh chàng này chiếm một cái vị thế rất lớn, một cái ưu thế rất lớn ở trong cái cách mà anh ta xây dựng đội hình. Bởi vì có lẽ là theo cái triết lý là khi chúng ta đã làm chủ bầu trời rồi, chúng ta có thể sử dụng máy bay ném bom để tấn công đối thủ thay vì là sử dụng các đơn vị mặt đất. Và lúc này thì pháo binh hoặc là xe tăng nó cũng không có giá trị gì nhiều trong các pha giao tranh ở trên các đơn vị mặt đất. Thay vào đó thì anh ta đang tập trung rất nhiều vào lực lượng không quân và hải quân để chiến đấu ở trên biển. Đó. Rồi chúng ta sẽ xem các đơn vị lính đi. Ở đây đơn vị lính thì như các bạn đang được nhìn thấy là chúng ta đang có một cái đơn vị pháo binh của Nga, của sư đoàn tiên phong, của Đảng Trật tự là 8.0. Còn lại thì đơn vị xe tăng hạng siêu nặng là 7.2 này.
Xe tăng pháo của Liên minh Tự do là 7.1 này, và pháo phòng không là 7.2. Pháo chống tăng ấy 7.2. Ok, toàn bộ là cấp độ mới đang chỉ dừng lại ở level 120 thôi, bởi vì thực ra đây là lần đầu tiên máy chủ 177 tham gia vào bản đồ cấp độ 4, cho nên định hướng là tham gia vào cấp độ giới hạn và mức độ để làm sao cho cái quân đội không bị quá là áp lực về mặt level. Level 200 đấy cũng là một cái trong số những cái điều kiện mà khó đạt được đối với những cái người chơi các máy chủ mới. Ok, rồi. Đội hình không quân thì sẽ có là dĩ nhiên có một chiếc máy bay ném bom của Liên minh Tự do, như các bạn đã được nhìn thấy trong các video clip rất gần đây. Những cái màn oanh tạc trên không đã thấy có xuất hiện của những cái chiếc máy bay ném bom này rồi, đúng không ạ? Đấy, trang bị này full luôn, chất như nước cất nhỉ. Ngay trong những giai đoạn đầu tiên của trò chơi, những cái tháng đầu tiên mà anh chàng này đã có sở hữu được những cái trang bị, những cái linh kiện vàng cộng full cho chiếc máy bay của mình, khá là tuyệt vời. Đó. Rồi, tiêm kích này. Đấy, tiêm kích này thì có vẻ là ít được đầu tư hơn so với các chiếc máy bay ném bom, bởi vì chủ yếu là được định hướng sang lực lượng không quân để chơi thôi. Đó. Đây có thêm một chiếc máy bay ném bom của Đảng Trật tự này. Rồi lực lượng hải quân thì đang có một đơn vị tàu chiến tàu phòng không và một đơn vị tàu tên lửa. Đấy. Trang bị đây. Đó. Rồi, pháo này chúng ta sẽ cho các bạn xem đơn vị pháo binh. Đấy. Mình suy đoán được rằng là trong thời điểm hiện tại thì cái tài khoản này có lẽ sẽ thả nổi đối với các đơn vị mặt đất. Tức là cái phần trang thiết bị linh kiện này chỉ có thể kiếm được thông qua các nguồn miễn phí, và anh ta chỉ chơi trong các nguồn miễn phí đấy thôi. Bao giờ nó xuất hiện thì chúng ta chế, còn nếu nó không xuất hiện thì cũng không cần phải tiêu phí vào đây. Và thay vào đó anh chàng này tập trung mua sắm trang thiết bị linh kiện dành cho các lực lượng không quân là chính. Đấy, nhìn này, ném bom này. Đấy, ngay trong những mùa giải đầu tiên của bản đồ cấp độ 4 đã sở hữu được một chiếc máy bay ném bom với lượng hỏa lực là 11,7 triệu như thế này. Quá là tuyệt vời. Ok. Rồi, xem cái lượng buff đến từ cấp độ phòng trưng bày level 47, level 41 cung cấp cho cái tài khoản này sẽ như thế nào. Trước tiên là chúng ta sẽ cùng xem các cái bộ sưu tập liên quan đến phần da của căn cứ trước đi. Cái này cũng đẹp này các bạn này. Đấy. Ok, như vậy là cái tài khoản này đang sở hữu được hai cái base skin cổ điển. Hy vọng là đợt mở cửa hàng base skin tiếp theo thì cái tài khoản này có thể tìm kiếm được một cái base skin cổ điển tiếp theo mới nhất để chúng ta cùng trầm trồ. Ok. Rồi, về bộ sưu tập thì các bạn sẽ xem cái lượng các cái điểm hiệu ứng được cộng thêm, hiệu ứng ẩn được cộng thêm vào cái tài khoản này. Đây là chính là những sự chênh lệch rất lớn đến từ những người chơi tiêu phí và những người chơi nông dân như chúng ta các bạn ạ. Riêng cái phần hỏa lực đã được cộng là 41%. Đấy. Và hỏa lực dành cho các đơn vị không quân, tiêm kích cụ thể là tiêm kích là 14% nữa, nâng tổng số lên thành 55% hỏa lực rồi. Quá là tuyệt vời. Bomber này cũng thế, sẽ thành là 53% về hỏa lực rồi. Như vậy là các bạn có thể nhìn thấy là toàn bộ những cái base skin được cộng cho không quân là đều đã được mua sắm hết. Đấy, tuyệt vời quá nhỉ. Đấy. Điều đó nó khiến cho các cái lượng hiệu ứng có lợi được cộng thêm dành cho các lực lượng không quân của anh chàng này rất lớn. Pháo binh này cũng thế này, nhìn các bạn nhìn pháo binh, hỏa lực dành cho pháo đã 40% rồi, cộng với hỏa lực trên này 40% nữa là 81%. Rất lớn nha. Đấy. Ây da, mình vừa chụp hình màn hình lại cái phần cộng hỏa lực này, cộng các cái tham số này để sau này khoe với các anh em sau. Đây mới chỉ là cấp độ phòng trưng bày level 41 thôi các bạn nhé, chứ chưa phải là cao lắm đâu. Ok, xem phần kho đồ đi. Đấy. Ui, kho đồ, mình nhìn nhầm, cứ tưởng 10.000 cái thùng hàng 500.000 tài nguyên cơ. Đang định trầm trồ, đang định khen cái thì mới nhớ ra đây là thùng hàng có 50.000. Rồi, tăng tốc này, sĩ quan này. Đấy, lượng tượng vàng còn thừa đang chỉ còn là 81 tượng vàng. Đấy.
Rồi cái này, rồi có một cái biểu trưng hoàng gia chưa được sử dụng trong có thời hạn 30 ngày. Vẫn chưa dùng cơ, chắc là để cho các bản đồ cấp cao hơn. Thừa 15.000 xu vinh dự thành phố. Đấy, vẫn còn thừa 161 cái chìa khóa mở trang bị. Đấy, 290 cái thẻ mở của phòng trưng bày huyền thoại. Có lẽ là đang định hướng đến cái cuộc đua của cái đợt kỷ niệm Warpath, đợt sinh nhật Warpath năm 2026 này đây. Với số vàng hiện tại đang có là hơn 3 triệu vàng cộng với 290.000 mình xin lỗi, 290 cái thẻ của phòng trưng bày huyền thoại. Khả năng lại giật được một cái top 1 nữa đây. Ok, đây, ui, lại còn có 223.000 kim cương đang trữ sẵn ở trong kho. Đúng là nhà giàu này không biết tiêu cái gì cơ. Ui giời, được đấy nha. Rồi ok, xem nghiên cứu nào cho các bạn trầm trồ với một cái tài khoản chuyên về không quân thì nó sẽ có những cái gì. Trước tiên là cái này thì chắc chắn là phải đạt được đến rồi. Ngoài ra thì còn có một điểm liên quan đến nghiên cứu này chưa được này. Mấy cái điểm này chưa xong. Rồi cây quân đội vẫn đang cố gắng hoàn thiện những cái điểm tăng hỏa lực và độ bền. Nếu mà tăng được hỏa lực như này nữa thì cái đợt City 4 lần thứ 2 có lẽ những chiếc máy bay ném bom sẽ có những sức mạnh khủng khiếp hơn nữa các bạn nhỉ. Đấy, hỏa lực và độ bền. Rồi thậm chí là nâng cấp được level 200 thì tốt quá. Đấy. Rồi, định hướng không quân từ đầu cho nên toàn bộ cái cây nghiên cứu được dồn vào cho không quân luôn. Đấy. Không quân luôn, đang nghiên cứu được các điểm sát thương và kháng sát thương rồi. Đấy, sắp sửa mở khóa được cái này rồi. Đấy, Modern Warfare. Đấy, các bạn lưu ý là nâng cái này lên level 6 là chúng ta đã được có 6% hỏa lực rồi. Khá đơn giản, khá dễ mà lại tăng lượng hỏa lực rất lớn và tốn rất ít xu. Đấy, lưu ý tốn rất ít xu, chỉ tốn về tăng tốc là nhiều thôi. Ok. Đấy, thì đây là cái tài khoản được định hướng là chơi không quân ngay từ trong giai đoạn đầu luôn. Thậm chí không chơi màn chơi các đơn vị lục quân. Đấy, thậm chí tướng tá là cũng không có luôn. Đấy. Thế thì ở đây có một cái chia sẻ đối với chủ nhân của tài khoản này. Đối với những anh em mà chúng ta muốn chơi lực lượng không quân thì sẽ có những lưu ý như này. Là đối với những người chơi mà không tiêu phí nhiều thì có lẽ là lực lượng không quân chỉ được hình thành sau khi các bạn đã hoàn thành được phần chơi chiến dịch. Đấy. Có nghĩa rằng các bạn đã mở được toàn bộ tất cả các bản đồ là lên đến 12-40. Đấy. Sau đó chúng ta mới định hướng sang chơi không quân thì sẽ tốt hơn. So với việc là chúng ta chơi không quân ngay từ giai đoạn đầu nó sẽ khó khăn cho các bạn chơi chiến dịch mà sau này nó sẽ thiệt thòi về các lượng tài nguyên được tích lũy về sau. Cho nên là chúng ta cũng nên phát triển lực lượng mặt đất một chút cộng với lực lượng hải quân để chúng ta có thể chơi được các màn chơi chiến dịch này. Đó. Xong sau đó thì chúng ta mới tập trung nâng cấp vào đội hình không quân. Không quân ở đây thì các bạn để ý là nó có một cái đặc thù. Đối với những người chơi mà tiêm kích giống như cái tài khoản gần đây nhất mà mình có review về việc chơi tiêm kích trong giai đoạn đầu ấy thì nó còn dễ sống, dễ phát triển. Còn nếu như các bạn đã chơi máy bay ném bom trong giai đoạn đầu thì nó lại cực kỳ khó chơi, bởi vì một mình bạn chỉ có máy bay ném bom khỏe thì nó cũng không phát huy được tác dụng. Bạn đốt căn cứ nó cũng sẽ lâu và không có người bảo kê. Cho nên là trong giai đoạn đầu thì chúng ta nên có một nhóm người chơi cùng chơi với nhau. Về lực lượng không quân thì các bạn có thể phân chia vai trò là có những người chơi về tiêm kích, có những người chơi về máy bay ném bom. Thì khi đó chúng ta chơi chuyên về một loại không quân thì chúng ta hoàn toàn có thể cover được với nhau. Và một cái điểm yếu chí mạng của lực lượng không quân là chúng ta không có khả năng thành lập các cái đội hình, các cái tập đoàn quân hoặc là hạm đội giống như là đơn vị mặt đất và tàu chiến, mà bắt buộc chúng ta sẽ phải chơi online, bắt buộc chúng ta sẽ phải trực tuyến. Điều đó có nghĩa rằng với những người chơi mà không quân thì chúng ta sẽ phải online thường xuyên nhiều hơn. Cho nên là các bạn cũng hoàn toàn phải cân nhắc trước khi mình định hướng chơi không quân, chứ không phải là vì mình nhìn thấy người ta chơi hay mà mình cũng muốn chơi. Điều đó sẽ hoàn toàn không phù hợp với khoảng thời gian mà các bạn đang được đầu tư vào trong trò chơi game. Bởi vì lực lượng không quân sẽ cần phải online trực tuyến vào trong cùng một thời điểm. Và càng có nhiều người chơi trong liên minh của bạn online cùng một thời điểm thì cái sức mạnh của nó sẽ càng được tối đa hóa. Thế cho nên là ở trong máy chủ 177, cụ thể là liên minh DFS, họ đang có cái quá trình tuyển quân đối với những người chơi mà có dự định chơi về không quân ở các máy chủ trước, từ 160 đến 170 đổ lại.
hoặc thậm chí những người chơi các máy chủ sau từ 179 cho đến 185 trở về tiếp theo, thì nếu như các bạn có dự định chơi một lực lượng không quân nhưng cái liên minh của các bạn không đáp ứng được cái yêu cầu đó, thì các bạn hoàn toàn có thể tìm đến và tích lũy vé để nhảy về DFS của máy chủ 177 để chúng ta có thể phát huy được cái sức mạnh của lực lượng không quân và trải nghiệm cái việc ném bom theo bầy đàn ở trên bầu trời nó như thế nào nhá. Đấy là một trong số những cái mà gọi là quảng cáo một chút đi nhưng cũng không sao cả, bởi vì đặc thù cái trò chơi mà đặc thù của cái đơn vị không quân nó là phải vậy. Nó không giống tiêm kích các bạn hoàn toàn có thể tác chiến độc lập được, nhưng đối với máy bay ném bom chúng ta nên tác chiến theo tập thể, theo bầy đàn, thì nó sẽ gây ra một cái sự khiếp đảm rất lớn dành cho kẻ địch các bạn nhỉ, giống như trong những cái video clip mà mình đã đăng tải gần đây nhất rồi đấy. Ok rồi, ngoài ra thì chúng ta sẽ cùng xem một số những cái thông tin khác liên quan còn lại liên quan đến tài khoản này, chính là cái điểm này. Một cái lời khuyên cho tất cả các bạn là ngay khi mà chúng ta đã mở cái tính năng này thì mỗi một ngày chúng ta nên sử dụng cái lượt mở miễn phí để nâng cấp các cấp độ của các cái ô bên trong này, chứ chúng ta đừng bỏ lỡ nó, bởi vì bỏ lỡ nó thì sau này chúng ta sẽ không có gì bù đắp được. Nhiều người có cái tư duy rằng là em đang chơi ở các cấp độ bị giới hạn, cho nên là toàn bộ những cái điểm em nâng được nó đều để về không, thế thành ra là em không nâng nữa. Cái này là tư duy cực kỳ hoàn toàn sai lầm, bởi vì sau này cái tài khoản của các bạn sẽ lớn dần và bắt buộc chúng ta sẽ phải lên các rank cao hơn, hoặc thậm chí chúng ta sẽ phải đổi vòng đấu, mà như vậy nó sẽ được áp dụng cái điểm kiểm soát không phận, mà lúc đó chúng ta mới bắt đầu đầu tư thì nó đã là quá muộn rồi. Thay vào đó thì cứ mỗi ngày chúng ta lại sử dụng các vé free để chúng ta đầu tư vào đây. Và dĩ nhiên là mình không khuyến khích các bạn mua các cái thẻ bằng vàng ở trong shop VIP để đầu tư vào đây trong những giai đoạn đầu, bởi vì mình vẫn đang đi ở các cái chiến trường cấp độ thấp, mà thay vào đó chúng ta chỉ cần đầu tư những cái lượt miễn phí vào là đủ rồi. Còn vàng đó chúng ta sẽ phải làm việc khác, đầu tư vào quân đội, đầu tư vào tướng, đầu tư vào linh kiện hoặc trang thiết bị để chúng ta tập trung cho chất lượng của quân đội trước đã. Có hiểu không ạ? Ok. Rồi, đấy là cái của anh chàng này, xem là cái số thẻ này. Hiện tại đang có 1461 thẻ và 139 thẻ bạc, thẻ màu vàng. Ok. Đấy, 1000 thẻ này mở đến bao giờ cho nó hết nhỉ? Rồi, còn cái gì để cho các bạn xem nữa không? Xem cái buff này đi. Đấy, buff này, hỏa lực, riêng hỏa lực nó đã cộng 130% đến từ những thứ như thế này. Đấy, độ bền là 173% đến từ những thứ như thế này. Đấy, sát thương 95%, kháng sát thương 74%. Ok. Đấy, hết rồi. Bảng xếp hạng thì rõ ràng là cho các bạn xem cho nó vui thôi, chứ thực ra anh chàng này đang top 1 của bảng xếp hạng luôn. Đấy, về mặt power cũng top 1 này. Đấy, mỗi tội điểm chỉ số kill vẫn đang thấp hơn một tí thôi. Đấy, điểm khai thác này, tài nguyên cũng đang top 1 luôn. Đã là con cá voi lại còn chăm chỉ khai thác nữa thì ai đua lại được. Đấy, dĩ nhiên rồi, được định hướng rồi. Ok. Đấy, tuyệt vời. VIP 19 rồi các bạn ạ. VIP 19 trong vòng 148 ngày chơi game các bạn nhé. Ai mà đạt được cấp độ VIP như thế này nhưng mà thời gian ngắn hơn thì các bạn có thể inbox cho mình để chúng ta cùng nhau review cái tài khoản đó cho người chơi khác chúng ta trầm trồ. Ok. Ơi giời, 150 ngày chơi game đã được VIP 19 rồi. Ok, đấy, đội hình đây. Mình sẽ cho các bạn xem đội hình của boss thì sẽ setup như thế nào để chúng ta có một cái định hướng chơi game và chúng ta học tập. Và dĩ nhiên ở trong giai đoạn đầu này thì cũng không có nhiều điều kiện để setup lắm, bởi vì tướng tá rồi level của các sĩ quan, thậm chí level của các kỹ năng nó vẫn còn đang thấp các bạn ạ. Đấy, không quân đây. Đấy, học này. Đấy, các bạn hoàn toàn có thể cáp lại cái màn hình này để sau này chúng ta lấy làm cái tư liệu. Đấy, bom tiêm sau nó không có gì, bom Nga không có gì, đan 4 chắc có mỗi cái blend nào nữa, blend này thôi các bạn ạ. Ok, đấy. Rồi, trên đây là những cái thông tin về cái tài khoản, về cái tài khoản có tên là FB80 Bukaka đến từ Liên minh DFS thuộc máy chủ 177. Và một lần nữa cảm ơn anh chàng B80 Bukaka đã cho mình mượn cái tài khoản để chúng ta cùng nhau vào xem và trầm trồ về cái tài khoản này, xem là mới trong giai đoạn đầu
mà để đầu tư được cấp độ phòng trưng bày level 41 thì các bạn thử đoán xem anh chàng này đã tiêu tốn bao nhiêu tiền vào trong trò chơi game này rồi. Và nếu như các bạn có đáp án thì hãy để lại ở phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau xem nó chính xác đến đâu nhá. Ok, và nếu như các bạn có điều kiện thì có thể đầu quân về Liên minh DFS. Đây là một cái lời chào dành cho tất cả những người chơi. Chúng ta có nhã hứng mà mong muốn chơi lực lượng không quân ngay từ đầu để trải nghiệm thì cũng có thể tham gia vào liên minh này. Ok, rồi một lần nữa cảm ơn Bukaka đã cho mình mượn cái tài khoản để có thể review cho anh em về những cái thứ liên quan đến lực lượng không quân trong giai đoạn đầu. Và các bạn có điều gì thắc mắc thì cũng có thể để lại phần comment, mình cũng sẽ cố gắng giải đáp cho tất cả các bạn. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và đừng quên tham gia chương trình hội viên của Hatch Game để ủng hộ mình thêm nhiều video clip mới nhất nhé. Cảm ơn. Goodbye, see you again.